Món ăn thường ngày xin chào các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nấu một món ăn, đó là đầu rồng xào thịt bò. Nguyên liệu của món này thì khá là đơn giản, gồm có đầu rồng khoảng 300g, hành và tỏi khô, 200g thịt bò. Tiếp theo thì sơ chế mình sẽ đi lột tỏi và hành nha các bạn. Bởi vì đây là món có thịt bò nên là tỏi và hành là cái linh hồn của món ăn này. Mình cũng cần nhiều hành và tỏi để lát nữa còn ướp thịt bò này, sau đó còn xào thịt bò với lại xào cả đầu rồng nữa. Hành và tỏi kỳ này mình sẽ chọn những củ to cho dễ thái và nó có nhiều thớ to để xào và ướp thịt bò sẽ ngon hơn. Hành và tỏi thì mình sẽ băm nhuyễn và băm chung đều được. Mình sẽ ướp thịt bò và mình sẽ cho hành băm nhuyễn nè, rồi thêm tỏi, nhiều tỏi một xíu. Thịt bò thì mình sẽ ướp thêm với lại muối, một chút muối, một ít đường và thêm một ít nước tương. Nước tương thì rất là hợp với lại việc ướp thịt bò và các loại bò. Rồi sau đó thì mình sẽ trộn đều lên cho gia vị thấm vô. Mùi tỏi thơm quá. Tiếp theo thì mình sẽ đi sơ chế đầu rồng. Đầu rồng thì mình sẽ cắt bỏ cuộn với lại núm hoa còn sót lại trên trái đầu rồng. Đầu rồng thì mình sẽ chọn những trái thon dài thì nó sẽ non hơn và ít xơ. Mình sẽ thái vát nha, để xào nó gia vị nó sẽ được thấm ngon hơn. Đầu rồng thì có thể chấm ăn sống với lại mắm rất là ngon. Rồi mình bắt đầu tiến hành xào thịt bò. Mình sử dụng một ít dầu ăn, đừng cho nhiều quá vì dầu ăn sẽ bị ngán. Mình sẽ phi hành với tỏi cho thịt là thơm. Mình băm nhuyễn nên là phi hành tỏi rất là đều và ngon đó các bạn. Mình sẽ cho toàn bộ thịt bò vô. Thịt bò đã ướp đầy đủ gia vị rồi nên là mình sẽ xào chín luôn nha. Thơm quá. Thịt bò mình mua ở siêu thị nó ít nước, nó không có ra nước, nhưng mà xào rất là ngon. Mình sẽ vớt thịt bò đã xào chín ra một cái thố riêng nè. Bây giờ mình sẽ cho thêm một xíu dầu nữa, rồi cho nốt cái phần hành tỏi đã băm còn lại để chúng ta phi thơm nha. Khi đã xào thơm rồi thì mình sẽ cho thêm đầu rồng vô để bắt đầu xào cho tái đầu rồng nè. Giai đoạn này thì mình nên xào tái thôi nha, tại vì tái ăn nó giòn và ngon, với lại lát nữa còn cho thêm thịt bò vô nữa thì còn công đoạn nấu thêm phía sau. Wow, mình sẽ cho vào đây một xíu muối và một chút đường, và mình sẽ xào thêm một xíu nữa cho gia vị nó ngấm vô đầu rồng này. Rồi bây giờ mình sẽ cho số thịt bò đã xào chín rồi nè. Mình sẽ đảo thật nhanh nha, tại vì thịt bò đã chín và đầu rồng đã tái rồi. Nếu mà nấu thêm nữa thì đầu rồng sẽ mềm mất. Ăn trong thời điểm tái này sẽ rất là ngon. Và mình sẽ đem vào gần cuối. Tùy gia vị của mọi người, mình sẽ thêm vào đây một ít bột ngọt và một xíu đường cho nó vừa ăn với bên mình. Bây giờ mình sẽ chuẩn bị thưởng thức thành quả thôi. Mình sẽ bắt ra đĩa cho một ít tiêu lên. Rất thơm. Trời, thèm quá, đang rất là đói. Chắc mình sẽ phải ăn thử một miếng coi. Rất ngon các bạn ạ. Chúc các bạn làm thành công món này nhé. Cảm ơn các bạn đã xem và theo dõi. Hãy like và ủng hộ kênh để các bạn nhé.